Thế hôm nay Sơn đang chuẩn bị đi đâu vậy? Hội trường Để làm gì? để tổ à, không là để mừng Mừng. thọ bà. Đúng rồi. Thế Tết năm nay Sơn lên nhà bà nội ăn Tết thì Sơn cảm thấy thế nào? Thấy vui Vui như nào? vui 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 tuyệt, cực Ok. kỳ được vui luôn. Ok, thế vui nhất điều gì? Vui nhất là điều Giận anh Lâm. không, vui nhất là điều giận anh Lâm mà lại yêu anh Lâm rồi. Ok. Trắng da mồi thương lắm mẹ giờ đây mẹ bước vào tuổi 80, lệ mừng vui trong gia quyến, muộn phiền trong con tang biên, chỉ bên mẹ là xuân thắm tươi. Hai chữ pháp danh ơn tổ ân, gia đình hạnh phúc nghĩa thâm ân, sum vầy khánh hỷ Nam Sơn đó, ngắm cảnh vui lây đẹp bội phần. Xin chúc cho mẹ vui sống bình yên, phần con báo hiếu là điều trước tiên. Một nụ hoa con dâng hiến, mừng mẹ bao la thương mến, nghĩa sinh thành tựa như Thái Sơn. Trắng da mồi thương lắm mẹ ơi, giờ đây mẹ bước vào tuổi 80, lệ mừng vui trong gia quyến, muộn phiền trong con tang biên, chỉ bên mẹ là xuân thắm tươi. Hai chữ pháp danh ơn tổ ân, gia đình hạnh phúc nghĩa thâm ân, sum vầy khánh hỷ Nam Sơn đó, ngắm cảnh vui lây đẹp bội phần. Xin chúc cho mẹ vui sống bình yên, phần con báo hiếu là điều trước tiên. Một nụ hoa con dâng hiến, mừng mẹ bao la thương mến, nghĩa sinh thành tựa như Thái Sơn. Con dâng hiến,
mừng mẹ bao la thương mến, nghĩa sinh thành tựa như Thái Sơn. Một nụ hoa con dâng hiến, mừng mẹ bao la thương mến, nghĩa sinh thành tựa như Thái Sơn. Xuân tràn hòa, mọi nhà cũng vui đón xuân. Khi sắc xuân tràn hòa, mọi nhà cũng vui đón xuân. Ta mừng xuân nghĩa, ta mừng xuân, mừng thọ là mừng xuân. Sức sống đang chào dâng, sức sống đang chào dâng niềm vui sống khỏe sống mãi vui tuổi mới. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống vui. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống vui. Các nghi cụ luôn nghĩ tầm dương sinh thể hình vòng bàn thuyền hơi khai cực quyền ấy là cầu lông. Khi xuân về là xuân cho ta thêm tuổi cho mọi người. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống lâu. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống lâu. Khi xuân về là muôn hoa khoe sắc nở, xuân an nở xuân đêm với sắc xuân tràn hòa, mọi nhà cũng vui đón xuân. Khi sắc xuân tràn hòa, mọi nhà cũng vui đón xuân. Ta mừng xuân ý ơi, ta mừng xuân, mừng thọ là mừng xuân. Sức sống đang chào dâng, sức sống đang chào dâng niềm vui sống khỏe sống mãi vui tuổi mới. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống vui. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống vui. Ta nghi cụ luôn đi sáng đi tập dưỡng sinh thể hình bóng bàn truyền hơi thái cực quyền ấy là cầu lông. Khi xuân về là xuân cho ta thêm tuổi cho mọi người. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống. Xin chúc cho ông bà mạnh khỏe tuổi cao sống lâu. Thank you.
tóc trắng da mồi thương lắm mẹ ơi. Giờ đây mẹ bước vào tuổi 80, lệ mừng vui trong gia quyến, muộn phiền trong con tang biên, chỉ bên mẹ là xuân thắm tươi. Hai chữ pháp danh ơn tổ ân, gia đình hạnh phúc nghĩa thâm ân, xuân vầy khánh hỷ Nam Sơn đó, ngắm cảnh vui lây đẹp bội phân. Xin chúc cho mẹ vui sống bình yên, phần con bao hiếu là điều trước tiên. Một nụ hoa con dâng hiến, mừng mẹ bao là thương mến, nghĩa sinh thành tựa như thái sơn. Thôi, Hà ơi, đây là thằng Dương đấy. Thôi, mở cái cháu vào trong nhà đi. Đọc. Hello Sơn. Hôm nay Sơn đi đâu vậy?